Xin chào các bạn, Luffy sau cuộc chiến tại tổng bộ hải quân đã phải chiến đấu với một tên hải tặc nổi tiếng để giải cứu hai người em của cô vợ Boa Hancock. Liệu cậu ta có thể chiến thắng được không? Xin mời các bạn đón xem tập phim này nhé. Mở đầu bộ phim đảo hải tặc quay lại 2 năm trước cuộc chiến tại tổng bộ hải quân. Trận chiến giữa hải tặc và hải quân đang diễn ra ác liệt, thương vong hai bên đang tăng cao. Luffy lúc này đang chiến đấu để giải cứu Ake. Thủy sư đô đốc ra lệnh nâng rào chắn lên nhưng may cơ thể của người khổng lồ Oas đã chặn được một rào chắn. Akainu lập tức bắn nham thạch tấn công hải tặc bên trong khiến con tàu bốc cháy. Dâu trắng liền tung một đấm vào một phần của bức tường. Lệnh xử tử Ake được ban ra, Luffy lao lên nhưng bị đánh bay xuống. Luffy bất ngờ lao lên cao đối đầu với ba đô đốc huyền thoại. Cậu tung đá hàng trăm viên đá nhưng không hề hấn gì với ba đô đốc. Luffy liền dính một đòn của khỉ vàng rồi bay ra bên ngoài. Một con tàu khác của băng dâu trắng xuất hiện, người khổng lồ đã giúp kéo nó vào trong bờ. Dâu trắng liền nhảy xuống vung một chém đánh bay đám hải quân trước mặt. Hải tặc bắt đầu xông lên khiến trận chiến ngày càng ác liệt hơn. Luffy lúc này đang tăng tốc chạy trong làn đạn nhờ sự giúp đỡ của ông cua. Luffy đã chạy lên cây cầu nhưng bị ông nội Garp ngăn cản, nhưng Luffy đã đấm thẳng mặt ông mình để đến được chỗ Ake. Sengoku lập tức cường hóa cơ thể tung một đấm khiến cả đài xử tử bị đổ sập. May mắn trong nguy nan Ake đã được giải thoát, nhưng không may Ake đã bị Akainu một đấm giết chết. Hai chỉ huy khác lao lên đánh với Akainu. Trong lúc sắp hấp hối, Ake đã nói những lời cuối cùng với Luffy, đó là giấc mơ mà Luffy vừa mơ thấy. Vua bóng đêm Rayleigh liền đưa cho cậu một ly nước. Sau trận đại chiến vĩ đại tại tổng bộ hải quân, Luffy đã bị thương nặng. Luffy đã cùng Rayleigh đến đảo Lus Kaina phía tây đảo nữ giới. Vua bóng đêm đã dạy cậu cách sử dụng haki quan sát cùng haki vũ trang một tay đánh bay con voi kia. Cuối cùng là haki bá vương. Luffy đã tiến hành tập trong 2 năm nhớ lại những lời Jinbe đã nói. Luffy giờ đây còn lại những người đồng đội bên mình. Sáng hôm sau buổi tập luyện lại bắt đầu. Luffy đang chiến đấu với con khỉ đột. Một con chim bay đến liền bị Luffy đánh hạ. Luffy chuyển sang Gen 2 một phát đánh bay con thỏ đen kia. Con thỏ bất ngờ cười đều rồi tát vào mặt Luffy 2 phát đau đớn. Rayleigh nói rằng đó là những con thỏ cứng đầu và bọn chúng có thể chịu đựng những cú đánh như vậy. Nếu Luffy sử dụng haki vũ trang, cậu sẽ có 50% phần thắng. Haki quan sát có thể cảm nhận sự hiện diện và sức mạnh của đối thủ. Rayleigh liền bịt mắt Luffy lại để Luffy có thể cảm nhận bằng giác quan. Nếu Luffy dùng haki quan sát có thể cảm nhận được tốc độ di chuyển bằng ánh sáng. Luffy liền bước ra để cảm nhận bằng các giác quan, nhưng những bước đầu chưa được thuận lợi cho lắm. Trong khi đó hải quân đang bị tấn công bởi một lực lượng hải tặc. Bọn chúng đang tấn công chiếc thuyền đang chở Thiên Long Nhân ở giữa. Từ đằng xa, hai ông già đang quan sát trận chiến. Ông già kia liền ra lệnh cho ba thuộc hạ phía sau chuẩn bị tấn công. Ba người lập tức khởi hành, pháo hải quân tấn công nhưng đều đánh hụt. Hai người kia liền bay lên tàu. Bà già tung khói độc tấn công. Ông già kia tung một đấm, cả con tàu bị tách thành từng mảng. Tên còn lại lao lên vung một gậy phá hủy cả con tàu. Lão già từ đằng xa đang đắc ý vì ba tên thuộc hạ kia. Bất ngờ ông ta nhảy lên cao tiến đến tàu của Thiên Long Nhân. Bọn hải quân liền sợ hãi khi biết đó là Bindigo. Ông ta tung đấm đánh bay hai tên kia rồi cướp lấy 2 khẩu súng. Với năng lực trái ác quỷ, 2 viên đạn trở nên to lớn hơn, phá hủy cả 2 con tàu hải quân. Một hải quân chạy đến tấn công nhưng bị đỡ lại. Ông ta liền nhảy lên cao hóa lưỡi liềm khổng lồ rồi một chém phá hủy cả con tàu. Cuối cùng cả hạm đội hải quân bị xóa sổ cùng Thiên Long Nhân và cả thuộc hạ của vua. Ba tên thuộc hạ bất bình vì cách làm của ông ta. Vua liền giết 3 người để cảnh cáo cho tất cả đám thuộc hạ còn lại. Một ngày sau đó tại Amazon Lily, Boa Hancock đang lo lắng cho Luffy vì thời tiết sắp trở lạnh. Cô muốn mang áo lên áo ấm đến cho Luffy. Cô liền ra lệnh nấu một nồi lớn thức ăn để giao cho Luffy. Bà già nhắc nhở Hancock về việc Rayleigh đã nói Luffy đang trong giai đoạn tập luyện nên tránh làm phiền cậu ấy. Bà già đưa ra lời khuyên rằng thông thường những người đàn ông ghét những người phụ nữ hay làm phiền họ. Vì Hancock là một thất vũ hải nên đừng điên dại vì một tên hải tặc. Bà già bất ngờ bị Hancock giẫm dưới chân mình rồi ra lệnh chuẩn bị áo quần cho Luffy. Một con dơi đột nhiên bay đến với một lá thư từ chính quyền thế giới. Bọn họ đang triệu tập tất cả thất vũ hải, nhưng đầu óc của cô giờ đây chỉ có Luffy mà thôi. Trong khi đó một hòn đảo bị xóa sổ với một phát bắn từ khẩu pháo của tên vua kia. Đó là khẩu pháo do Gai Jam tạo ra. Với năng lực Moze của vua, ông ta có thể thăng kích thước quả pháo lên 100 lần và ông ta muốn thổi bay cả Mariezra, căn cứ chính của chính quyền thế giới. Người anh của vua cảnh báo kế hoạch của bọn họ sẽ gặp rắc rối vì chính quyền thế giới đã biết được cựu hải tặc vĩ đại Bandigo đã trở lại, nhưng vua vẫn dương dương đắc ý. Người anh liền nói tiếp bọn họ đã triệu tập thất vũ hải nhưng vua không biết thất vũ hải là gì. Thất vũ hải là một nhóm hải tặc được chính quyền thế giới đặc cách và hủy bỏ lệnh truy nã. Đổi lại bọn họ sẽ được triệu tập khi có chuyện khó khăn xảy ra. Bọn chúng sẽ đến chỗ chính quyền thế giới trong vài ngày tới. Vua nghe vậy liền cho rằng sẽ đánh phủ đầu những tên thất vũ hải gần đây trước. Trong khi đó Luffy lúc này đang luyện tập với khỉ đột. Cậu bị rượt đuổi bởi một con cá sấu khổng lồ và bị chặn đầu bởi một con sư tử. Tối hôm đó cậu ta ăn ngấu nghiến tất cả đồ ăn sau một ngày luyện tập vất vả. Ăn xong Luffy lại tiếp tục tìm đám thú vật kia để luyện tập. Đang đi trong khu rừng, Luffy ngửi thấy một mùi thơm lạ đến một đống đồ ăn được bày sẵn. Đằng xa cô em gái đã liên lạc với chị mình để thông báo Luffy đã ăn đồ ăn. Bất ngờ vua xuất hiện phía sau đám người bọn họ để hỏi về Boa Hancock. Hắn liền tấn công bọn họ và tự xưng tên là Bindigo. Bà già nghe được và biết ông ta là người mà chính phủ thế giới muốn triệu tập thất vũ hải để đánh bại ông ta. Hancock lúc này đang ở trên thuyền gần đây. Ông ta biết được liền rời đi. Cô em gái vội tấn công để ngăn vua đến con tàu để bắt cóc Hancock. Ông ta dễ dàng đánh bại tất cả bọn họ. Lúc này Luffy cũng thấy tất cả. Ông ta đã bắt 2 cô em gái của Hancock.
Luffy lập tức bay đến tấn công nhưng cú đấm của cậu không ảnh hưởng đến ông ta. Ông ta tung một đá đánh bay Luffy rồi ném một viên đá nhỏ trở thành viên đá lớn trúng vào Luffy. Hancock nghe được tiếng thét của Luffy khiến cô lo lắng, ông ta sẽ để lại thẻ sinh mệnh ở đây để cô đến cứu hai cô em gái của mình. Ngay sau đó ông ta rời đi cùng hai cô em gái đang bị bất tỉnh. Luffy sau đó đã tỉnh lại và gặp được Hancock. Sonia và Mary đã bị ông ta bắt đi, hắn muốn nhắm đến Boa Hancock. Luffy cũng sẽ đi giải cứu hai cô em gái nhưng Rayleigh đã ngăn cản vì Luffy đã hứa sẽ ở đây 2 năm để luyện tập và vì Luffy chưa làm chủ được haki của mình. Nhưng Luffy không thể để những người đó bị bắt đi được. Hancock muốn Rayleigh đồng ý cho Luffy đi theo mình, cô sẽ không để Luffy phải chết đâu. Cuối cùng ông ấy cũng phải đồng ý để Luffy đi cùng bọn họ. Trong khi đó tại tổng bộ hải quân, Khỉ Vàng đang đọc báo về thông tin Guo giết tất cả những kẻ hắn gặp từ Thiên Long Nhân hải quân cho đến hải tặc. Sau vụ Thiên Long Nhân bị giết, chính phủ đã triệu tập Thất Vũ Hải. Bà già Suru đi vào thông báo sự việc lần này khẩn cấp, chính phủ đang chuẩn bị cho sự tấn công của Guo và những Thất Vũ Hải có ý định đồng minh với Guo. 30 năm trước Guo có biệt danh là kẻ hủy diệt thế giới, quay trở lại nhóm Luffy, bọn họ đang trên đường đến chỗ tên Guo. Theo lời bà già, ông già Guo này đã hủy diệt mọi thứ hắn đi qua, hắn là mối nguy hiểm cho tất cả người dân và hải tặc. Chính phủ đã đưa người cài vào băng của hắn khiến hắn ôm mối hận 30 năm về trước, hắn bị chính phủ và hải quân đánh hạ Guo. Lúc đó hải tặc và hải quân đã đồng minh với nhau nhưng bọn họ đã phải rút lui sau trận chiến với Guo. Cuối cùng phải nhờ người được trà trộn vào cùng chính phủ hợp lực băng hải tặc, Guo mới bị đánh bại. Hắn bị bắt giữ tại nhà tù Impel Down và bị đóng băng ngủ đông. Sengoku nói với Akainu rằng đã có một số tù nhân đã cố trốn khỏi nhà tù cùng 4 tên tù nhân mà Dâu Đen tha ra, Guo là một trong số chúng. Hải quân muốn tống ông ta vào nhà tù một lần nữa. Hắn đã ăn trái ác quỷ Moze, nó có năng lực tăng mọi vật to lên và tốc độ tăng lên 100 lần. Đó là biệt danh kẻ hủy diệt thế giới của hắn ta. Akainu liền ra lệnh chuẩn bị tàu chiến, quay trở lại đảo của tên Guo. Người Anh đang lo lắng khi Guo muốn đến tổng bộ hải quân. Guo muốn bắt Boa Hancock làm con tin để đến được tổng bộ hải quân. Khi đến đó ông ta sẽ bắn đại bác nhắm thẳng đến Mariezra, căn cứ chính của chính quyền thế giới, và hủy diệt nó. Nói xong ông ta cười lớn, nhưng người Anh phản đối chuyện này vì người Anh muốn bọn họ sử dụng khẩu đại pháo và con thuyền này để được tự do. Nhưng Guo lại muốn dùng khẩu pháo để tấn công hải quân vì nghĩ bọn họ đã cướp đi tự do của mình. Guo ra lệnh cho người Anh phải tuân theo mình, nếu không sẽ không nể tình anh em. Lúc này ông ta nhận được thông báo nhóm Luffy đang tiến vào đây. Bất ngờ một tiếng động lớn vang lên từ dưới mặt biển, một hòn đảo lớn xuất hiện. Guo xuất hiện chào đón bọn họ. Hắn ta đang bắt giữ hai người em của Boa Hancock. Hai khẩu pháo liền bắn con tàu, hàng loạt pháo bắn ra, may Luffy đã đỡ lại rồi phá hủy chúng. Guo lấy vài viên đạn rồi tăng trọng lên 50 lần, vụ nổ đã làm cậu bị thương. Hancock định cứu Luffy nhưng bà già đã ngăn lại. Con rắn liền lao xuống cứu Luffy. Đám lính bắt đầu chạy ra, Hancock nhảy lên hòn đảo đánh bay đám lính kia. Hancock tức giận vì hắn dám đánh vị hôn phu của cô liền hóa đá đám lính kia. Luffy lúc này cũng được cứu lên. Lúc này hai người lao lên đột nhiên bị tấn công bởi dòng nước. May Luffy đã kịp thoát ra và kéo theo Hancock. Tên người cá bước ra vung một đòn, Hancock nhảy lên né đòn hắn ta. Cô liền sử dụng sức mạnh nhưng không có tác dụng với hắn ta. Hóa ra mắt hắn ta bị mù. Bất ngờ Luffy lao đến tung nắm đấm đánh hắn văng ra. Tên người cá bị thương nhưng vẫn đứng dậy. Lúc này đám người của tên hề Bergy đang đi đến. Tên một bên nhìn thấy lá cờ của Guo và nói rằng đó là lý do Thất Vũ Hải được triệu tập. Bergy sau khi nhìn thấy lá cờ liền hét lớn sợ hãi. Tên người cá đang đánh nhau với Luffy và Boa Hancock. Đám thuộc hạ nghe vậy còn cổ vũ Bergy cùng bạn vượt ngục Luffy và Boa Hancock chiến đấu chống lại Guo và giao hắn cho hải quân. Lúc đó danh tiếng sẽ vang xa. Bergy ấp úng âm mưu muốn cướp công của nhóm Luffy để giành lấy tiền thưởng. Bergy liền nói lớn trước đám đệ rằng bọn họ sẽ để hải quân biết băng hải tặc Bergy đang chiến đấu với Guo. Ông ta muốn một đô đốc đến đây, nếu có chuyện bất chắc bọn họ chỉ cần chạy trốn và giao cho hải quân. Bọn họ chỉ cần ngồi đây là xem thôi. Tên người cá lúc này bị đánh bay chùy. Hắn lập tức nhảy xuống nước biển. Hắn lao lên tung chiêu rồi đánh Luffy bay ra xa. Hancock lao đến tung đá nhưng hắn đã ngụy trang rồi tung đấm. Luffy nhảy đến đỡ lấy khiến cậu và Hancock bị đánh văng ra xa. Hắn lại lao lên cao rồi tấn công tiếp. Luffy hóa Gen 3 tung đấm đánh bay hắn ta. Luffy đã hạ được hắn, hai người lập tức tiến vào bên trong. Guo ra lệnh cho Gai giam dần Luffy và Hancock đến chỗ ông ta. Tên người cá định ngăn cản họ nhưng bị cô gái tóc hồng sử dụng năng lực khiến hắn ta suy sụp tinh thần. Luffy liền cảm ơn cô ta nhưng cô ả vẫn tỏ ra chảnh. Bất ngờ Luffy và Boa Hancock dẫm trúng bẫy rồi rơi xuống phía dưới. Nhưng Hancock lúc này nổi ghen tuông muốn biết cô gái kia là ai. Luffy không nhớ rõ cô ta là ai. Hancock lại nghĩ Luffy đang lừa dối mình. Bergy phát hiện mắt diều hâu cùng ở đây, hắn ta nghĩ mắt diều hâu đang muốn cướp số tiền thưởng của mình. Để chứng minh cho chính phủ thế giới, Bergy liền kêu gọi thuyền viên chuẩn bị tấn công. Nhóm Luffy lúc này đang tìm đường ra trong mê cung. Bọn họ chạy ra một phòng lớn rồi lại chạy vào một lối khác nhưng cánh cửa đã đóng lại ngăn Luffy và Hancock. Tên Guo đứng trên cao. Luffy muốn Hancock chạy trước. Luffy sẽ đối đầu với tên Guo này. Anh trai Guo đã gọi điện thông báo Luffy là kẻ đã tham chiến ở tổng bộ hải quân để giải cứu anh trai của mình là Ake. Hắn là cháu trai của Garp. Guo bất ngờ vì tổng bộ hải quân phải e sợ Luffy. Guo hỏi Luffy đã cứu được anh trai mình chưa khiến cậu nhớ lại quá khứ. Hắn định khiêu khích Luffy. Luffy liền bay lên tấn công nhưng bị đánh xuống đất. Cậu lại lao đến tung đấm nhưng tiếp tục bị ăn đòn văng ra xa. Luffy lại đứng lên hóa Gen 2 rồi tung liên hoàn đấm, nhưng ông ta đã né được tất cả rồi tung một đấm đánh bay Luffy vào bức tường. Ông ta bay tới tung thêm một cú đấm. Nơi đây là kho vũ khí, hắn muốn Luffy cầm vũ khí để chiến đấu, nhưng Luffy lại không cần chúng. Cậu tốc biến rồi tấn công khiến mặt hắn ta chảy máu.
Ông ta lại khiêu khích Luffy không cứu được anh trai. Ông ta ném loạt phi tiêu bay lên rồi tấn công Luffy. Tốc độ của ông ta quá nhanh khiến Luffy bị đánh từ bên này sang bên khác. Vua lao xuống tung một đấm đánh hạ Luffy. Vua bỏ lại Luffy rồi tìm Hancock. Tên hề Bergy thấy vậy liền hoảng sợ, hắn ra lệnh phải cứu thương cho Luffy để thực hiện kế hoạch của hắn ta. Vua nhớ lại lúc trước khi hải quân và hải tặc liên thủ, tàu hải tặc và hải quân liền bị bắn hạ. Garp định đánh với vua nhưng Silverpole đã ngăn cản ông ta. Tàu vua bất ngờ ngừng tấn công, đám thuộc hạ của hắn lại bắn ông ta bị thương. Bọn chúng sợ hãi vì bị bao vây bởi hạm đội hải quân. Vua liền lao đến tấn công đám thuộc hạ. Tàu ông ta bắt đầu bị tấn công dữ dội. Vua lúc này đang bị thương nặng. Silverpole đã lên được tàu ông ta. Bọn chúng đã xâm nhập vào hàng ngủ của vua. Một tên bất ngờ tấn công khiến ông ta ngất đi. Những người còn lại vội chạy thoát. Quay trở lại hiện tại, vua đang hỏi về Hancock. Luffy lúc này đang được trị thương. Cậu nhớ lại cảnh đồng đội của mình bị đánh bay đi, cảnh tượng Ake bị giết chết. Bergy liên tiếp tát Luffy để cậu tỉnh lại. Boa Hancock lúc này đang tìm lối ra khỏi đây. Ngay sau đó cô đến được một căn phòng. Bà già kia đang pha chế thuốc. Bà ta bước đến tự xưng là bác sĩ trên thuyền của vua tên là Nightin. Hancock yêu cầu bà ta chỉ đường đến chỗ em gái mình, nhưng bà ta nói rằng mình có cách phá giải sức mạnh trái Mezo. Bà ta liền dùng phương thuốc. Hancock liền sử dụng sức mạnh, nhưng vì bà ta đã ngậm thuốc đắng khiến bản thân có thể tránh được năng lực của cô. Ngay sau đó bà ta lại uống một loại thuốc khác rồi phun khói độc khiến áo quần của cô bị tan chảy. Sau đó là một loại thuốc khiến bà ta trẻ lại tuổi 18. Ngay lập tức bà già tấn công khiến Hancock phải tránh né. Cô bay lên cao, bà ta lại tấn công. Hancock liền bắn mũi tên nô lệ nhưng bà ta đã đỡ lại được. Hancock liền sử dụng nụ hôn súng nhưng liên tiếp bị đỡ lại. Lúc này Hancock mới sử dụng mỹ nhân kế khiến bà ta mê đắm. Bà ta lập tức uống hết thuốc đắng để chống đỡ lại rồi lao lên tấn công. Bà già tung liên hoàn đấm nhưng Hancock đã né được. Con rắn liền tung một đòn đánh bà ta xuống sàn. Thấy gương mặt dễ thương của Hancock, bà ta lại chạy đến ăn thảo dược. Boa Hancock lại thể hiện mình là người đẹp nhất thế giới. Hancock liền thể hiện gương mặt yếu đuối khiến bà ta khó cưỡng lại được mà phun hết đám thảo dược kia. Cô liền sử dụng năng lực hóa đá bà ta. Luffy lúc này đang bị Bergy tát tới tấp, nhưng trong giấc mơ cậu nhớ lại lời của Rayleigh về cuộc hẹn gặp mặt của đồng đội. Bất ngờ Luffy thức dậy hất văng những người xung quanh. Ngay lập tức cậu đuổi theo ông ta. Bergy lại nói lớn vẫn đúng theo kế hoạch của ông ta khiến đám đệ ngưỡng mộ. Luffy lúc này đang bị lạc đường. Gaizam muốn xử lý Luffy. Tên Gaizam liền sử dụng năng lực để khiến các lối đi thay đổi. Luffy lúc này bị đưa tới phòng ông ta. Ông ta đập chiếc búa xuống khiến những khối vuông bay lên cao. Luffy vừa nhảy lên thì bị đánh bay vào bức tường. Gaizam lại sử dụng sức mạnh. Luffy đỡ đòn rồi lao lên nhưng liền bị đánh bay vào tường. Hắn ném hàng chục khối cầu vào người của cậu rồi ép cậu vào tường, cứ tưởng đã hạ được Luffy. Tên hề Bergy lúc này cùng đi đến liền bị Gaizam chặn lại. Ông ta liền thi triển sức mạnh khiến đấm người Bergy phải tránh né. Luffy lúc này cũng được thoát ra. Bergy hối Luffy nhanh đi đánh tên Woody. Đám đệ nghe vậy lại tưởng Bergy đang cổ vũ cho Luffy. Được đám đệ cổ vũ, Bergy muốn Luffy đi trước, việc còn lại để đây cho Bergy xử lý. Luffy liền chạy đi trước. Gaizam lúc này đang sử dụng sức mạnh nén hình khối khí rồi ném về bọn họ, may tượng sáp đã đỡ lại. Ông ta lại tấn công ngay sau đó Bergy bị biến thành khối hình vuông. Gaizam định kết liễu Bergy nhưng ông ta đã né được. Gaizam lại tấn công Bergy liên tục né đòn khiến ông nằm trên cao. Gaizam liền vung đúa đánh những khối cầu phía dưới đi rồi định đánh Buffy. Bất ngờ ông ta thoát thân thần nhiều mãnh nhưng phần thân đã bị đè dưới khối cầu. Gaizam lại tấn công Bergy liền chạy đến bắn một phát đạn tạo ra làn khói dày đặc. Bergy nhân cơ hội lấy lại phần cơ thể rồi chạy thoát. Hancock lúc này nhảy đến tung đá hạ gục ông ta, làn khói bay đi, đám thuộc hạ tưởng rằng Bergy đã đánh hạ được ông ta rồi hoan hô. Lúc này vua đi đến thì nhìn thấy đám thuộc hạ đã bị đánh hạ tất cả. Người anh trai liền nói rằng Luffy chưa chết. Nếu hoàng hải tặc đang đến đây, vua sẽ tự mình lo việc này. Người anh trai liền xin lỗi vua vì đây không phải từng là thứ bọn họ ước muốn. Nhớ lại lúc còn nhỏ, người anh và người em có ước mơ rong buồm ra khơi để thực hiện cuộc phiêu lưu. Vài năm sau hai người đã lớn và đã rời hòn đảo đó. Trong một lần bị sóng đánh chìm tàu, hai người dạt vào bờ biển và bị đám lưu manh bắt nạt, nhưng người em đã đánh bại hết bọn chúng. Thời gian trôi qua, hai người đã có những thuyền viên bên mình. Người anh sau đó bị bắt, người em liền đem người đến đánh bại đám người kia và giải cứu người anh thành công. Cuộc phiêu lưu của bọn họ, nhưng chính phủ thế giới đã lo sợ về sức mạnh của người em. Cuối cùng bọn họ đã họp bàn lại. Người anh đề nghị tạo tàu ngầm để bọn họ lặn xuống đó tránh những cuộc chiến không đáng có. Vua muốn một tàu với đại bác lớn. Người anh không muốn vì bọn họ đang muốn tránh các cuộc chiến. Nhưng người em lại cho rằng những kẻ biết về năng lực trái Moze sẽ tránh xa bọn họ. Tên đầu búa liền nói cứ để việc đó cho mình. Bây giờ bọn họ đã được chiếc thuyền lớn này. Người anh cùng những người khác tạo ra chiếc tàu này để đợi vua chứ không phải muốn đánh sập chính quyền. Nhưng vua vẫn cương quyết với ý định của mình. Lúc này Luffy cũng đã chạy đến. Vua hỏi Luffy tại sao không chạy trốn, nhưng Luffy sao có thể làm ngơ bọn họ bị bắt được. Và nếu Luffy không đánh bại được ông ta thì làm sao bảo vệ đồng đội của mình được. Vua lại cho rằng Luffy đến anh trai mình không cứu được thì bảo vệ được ai. Ông ta nhảy xuống rồi tấn công Luffy, liền né được. Nhưng vua đã bắt được chân cậu rồi ném xuống. Hắn tấn công khiến Luffy dính đòn trọng thương. Luffy bất ngờ túm chân hắn vì cậu nghĩ hắn ta sẽ không thể di chuyển nhanh nếu cậu giữ hắn ta lại. Luffy liên tục tung đấm nhưng bị hắn ta đánh văng xuống. Hắn dịch chuyển rồi tung đấm đánh cậu bay lên cao. Vua nắm tay cậu rồi xoay vòng tròn và ném Luffy xuống sàn. Ông ta liền hóa haki vũ trang. Luffy chuyển sang Gen 3 rồi kéo chân ông ta và tung đấm nhưng bị đỡ lại. Hắn liền ném những viên đá, Luffy đã kịp đỡ lại. Luffy hóa haki vũ trang lao đến tung đấm cậu tránh đòn rồi tung một đấm nhưng vua đã né được.
Hắn dịch chuyển đánh cậu, Luffy lại tung liên hoàn đấm, Gua liền giáng một đòn đánh bay Luffy vào tường đầy gai nhọn. Gua bắt đầu chế giễu Luffy vì cậu không bảo vệ được ai. Nhóm Buggy lúc này đã chạy thoát ra ngoài, hạm đội hải quân lúc này cũng đã đến. Akainu ra lệnh khai hỏa phá hủy con tàu lớn kia, cú đấm nham thạch từ Akainu đã phá hủy đỉnh tháp khiến chiếc lòng bị rơi xuống. Gua ra lệnh chuẩn bị tấn công hải quân, nhưng người Anh phản đối vì nếu bắn quá gần cả con tàu này sẽ bị nhấn chìm do vụ nổ gây ra. Nhưng mục đích của Gua là đối đầu với chính quyền thế giới, vì vậy ông ta không quan tâm đến chiếc thuyền hay những người khác ra sao. Người Anh cho rằng mọi người là đồng đội của ông ta, nhưng Gua không có niềm tin vào bọn họ. Hắn định tấn công người Anh, may Luffy đã đỡ lại. Luffy tức giận vì ông ta cho rằng đồng đội là công cụ. Luffy nhảy đến tung một đấm vào mặt ông ta. Boa Hancock lúc này cũng đã chạy đến, cô liền giải cứu hai cô em gái của mình rồi rời đi. Luffy lúc này hóa sức mạnh đánh với ông ta, cậu né đòn rồi tung đấm. Luffy liên tục tung đấm đánh ông ta bị thương. Gua liền phản đòn nhưng Luffy đã né được, hắn đánh trúng đầu Luffy, bất ngờ cậu đã hóa haki bảo vệ, hắn tung đấm tiếp khiến Luffy văng ra. Gua cho rằng Luffy không bảo vệ ai được cả, Luffy cường hóa haki vũ trang rồi đứng dậy, cậu đi đến đánh một trận sống còn với ông ta. Những cú đấm liên tục khiến ông ta bị đánh rơi xuống sàn. Gua nhận ra Luffy càng đánh nhau càng mạnh hơn. Bất ngờ Luffy tung liên hoàn đấm, Gua đỡ lại bằng một liên hoàn đấm khác, nhưng với sức mạnh của Luffy cậu đã tung nắm đấm lửa một phát đánh bay ông ta về phía bức tường gai kia. Con tàu lúc này đang bị tấn công dữ dội, sau khi đánh bại ông ta Luffy liền rời đi con tàu đang bị tấn công dữ dội. Trong khi đó Gua đang bước đến khẩu pháo, người Anh đang cố khuyên ngăn ông ta, nhưng ông ta vẫn tiến đến khẩu pháo. Lúc này khẩu pháo đã được kích hoạt, Akainu liền tấn công khẩu pháo, cú đấm của Akainu đã làm khẩu pháo bị nghiêng nhưng Gua đã dùng tay đỡ lại. Ông ta nhắm vào hạm đội hải quân rồi khai hỏa. Viên đạn đã biến lớn hơn đe dọa hải quân. Mắt Diều Hâu liền vung một chém cắt đôi quả đạn và phá hủy nó. Khẩu pháo lúc này cũng đã rơi xuống biển, Gua liền gục ngã, cả con tàu đang bốc cháy. Người Anh đi đến muốn hai người bắt đầu lại từ đầu, ngay sau đó cả con tàu nổ tung. Boa Hancock sốc ngất vì cô chưa thấy Luffy chạy ra. Bất ngờ từ trên cao Luffy bay ra rồi cậu dùng cánh tay nhảy được đến con tàu. Boa Hancock liền chạy đến ôm chầm lấy cậu. Đến đây là hết tập phim Đảo Hải Tặc rồi. Các bạn thấy bộ phim này thế nào hãy để lại bình luận phía dưới nhé. Đừng quên cho chúng mình một nút like và share cũng như bấm nút đăng ký kênh tớ review phim nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn yêu quý của tớ nhé. Bye bye các bạn.